Đề bài làm văn số 1. Cảm xúc về những ngày đầu tiên ở chuyên ngữ, và đây là bài viết của bạn Trần Khánh Trang. H44 trường Trung học phổ thông chuyên ngoại ngữ, bài viết với những cảm xúc mà bạn ấy gửi vào đây là thật lòng. Khi cô đọc bài lên, có thể các bạn không khóc, nhưng phải mắt ai cũng đỏ hoe sao? Cô cũng vừa nức nở vừa đọc. Tớ rất tự hào về cậu, Khánh Trang ạ, và tự hào về H44 nữa. Bài làm, trời tối nhập nhoạng. Mẹ vẫn chưa đi làm về. Ngồi đối diện với màn hình máy tính dày cộm. Con không tin vào mắt mình. Mẹ ơi, con đỗ chuyên ngữ, con còn nhớ như in niềm vui sướng trên gương mặt mẹ. Con còn nhớ thái độ cương quyết cho con đi học trường chuyên của mẹ. Điều đó đồng nghĩa với việc con phải xa nhà, kéo theo vô kể những tốn kém trăm lần nữa, điều đó đồng nghĩa với việc gánh nặng đè hết lên vai mẹ. Trong khi công việc của bố còn nhiều khó khăn, đôi lúc con đã dằn vặt, quằn quại trước quyết định này. Nhưng mẹ ạ, bây giờ đây, con thấy biết ơn mẹ vô cùng bởi trường chuyên ngữ rất tuyệt. Tuyệt ngay từ những ngày đầu tiên con vào trường. Nhưng mà giờ đây, mẹ hãy tin là con đã khác hơn rồi. Bạn bè mới, thầy cô mới đã dạy con đặt niềm tin lên trên nỗi sợ. Hãy tự tin nói chuyện bởi con là học sinh chuyên ngữ, con không quên ngày đầu đi học. Lớp mới với bạn mới. Mọi người còn trầm, còn ngại, rồi cô giáo chủ nhiệm bước vào. Một chút vui vẻ, một chút nghiêm nghị và rất thân tình. Cô giới thiệu về trường, về lớp. Mẹ ạ, con đã thấy lớn hơn một chút. Có chút gì đó hơi lộn xộn, ngổn ngang nhưng thấy mọi người cười. Con cũng cười, niềm vui nhân lên nhiều lần cứ bồng bềnh trong con. Những ngày sau ấy, con tìm thấy lại mình. Con hoàn toàn kéo lại niềm yêu với trường học qua những bài chia của trường. Cả một không khí nào động, ầm ĩ, những tiếng vỗ tay, dậm chân kéo người ta ra khỏi vỏ bọc. Chúng con đã biết đến, cởi mở, và yêu thương chân thành. Mẹ đừng lo cho con bởi con đã hòa vào dòng người rồng rắn khắp hành lang mà hát. Mà cười, mẹ cùng đừng lo con chật vật xách cặp lên tận tầng 4. Bởi nhờ thế mà con đã gặp rất nhiều anh chị ở 3 tầng phía dưới rồi. Trường con là thế, cấu trúc của nó làm người ta đi đâu cũng tìm thấy nhau. Cùng nhìn thấy bạn bè của mình, mẹ ạ, con đã yêu mái trường nhỏ bé nằm hiền hòa dưới tán lá xanh đậm. Con dã lăng xăng quanh trường chỉ để đọc hết những bảng tin. Và còn ngồi ghế đá nghe nhạc dưới bóng mát sân trường. Con thực sự tìm ra những góc thảnh thơi trong mái trường. Bên cạnh cái đông vui, nhộn nhịp của nó, các thầy cô dạy con phong cách học rất hiện đại. Và rất lạ, mọi thứ không còn biến con thành đứa con gái gầy còm với cái cặp nặng trên lưng. Như con rùa với cái mai nặng nhọc của nó. Con đã được cầm tay dẫn đến một thế giới mới hơn. Nơi mà con sẽ tiếp thu bằng cả sách vở và tâm hồn. Con sẽ không còn tối ngày luẩn quẩn với sách vở mà thờ ơ với xã hội nữa đâu. Mẹ ạ, con yêu cái sân gạch nhỏ. Con yêu cái bục giảng của trường. Con yêu các thầy cô giáo. Lúc con chào là lại cười rất tươi. Thầy cô làm ấm lòng con với sự thân thiện. Và bạn bè sẽ nắm tay con để vượt qua khó khăn, việc học còn nhiều khó khăn. Con còn không thông minh, còn chậm, con với việc học còn một sợi dây mang tên vất vả. Nhưng con biết muốn sang sông, có người lái đò tuyệt vời, có thuyền chờ sẵn, con còn phải mang theo hành trang của mình. Con không lo sóng cả, con chỉ sợ mọi người vì con mà buồn phiền thất vọng. Con không thể làm kẻ ác nhân gây cho mẹ thêm nhọc nhằn phiền não. Qua ngày 10, qua ngày con nhận được quá nhiều yêu thương hạnh phúc từ thầy cô. Anh chị, ngày 10 sẽ là ngày mốc quan trọng. Từ mai trở đi, con đến trường sẽ không phải ngày đầu tiên nữa. Sẽ có ngày thứ 2, thứ 3, thứ hàng nghìn, con đến trường, bởi mỗi ngày đến trường là một ngày vui. Thời gian qua đi, con sẽ có nhiều niềm vui hơn nữa. Con cũng sẽ lớn, con sẽ làm OGL như các anh chị. Dưới mái trường, con học được cách tìm ra chính mình. Con sẽ cố gắng học, hoạt động, và yêu thương bằng chính tấm lòng của mình. Con sẽ sống tích cực chủ động, sáng tạo như mọi học sinh chuyên ngữ khác, đừng lo cho con mẹ ạ. Ở đây thầy cô, anh chị, bạn bè đã quan tâm con rất nhiều rồi, khép lại nhật ký ở đây thôi. Con biết ơn mẹ, con đã có những ngày tuyệt vời ở trường. Lo sợ, ngại ngùng rồi háo hức, vui sướng, rất nhiều cung bậc cảm xúc trong con. Con vẫn như chiếc lá thôi. Mẹ ạ, nhưng là chiếc lá ở trong mái trường này. Cũng xanh như những chiếc lá khác, và cũng đón nắng gió về. Ngày mai, con không tính vào một trong những ngày đầu tiên đi học nữa, ngày mai sẽ là ngày mới. Nhưng con sẽ không bao giờ quên được ký ức những ngày đầu đâu. Mẹ ạ.